Xin chào các bạn, cảm ơn các bạn đã ghé kênh của mình. Hiện tại mình có một cái iMac 2015, có nghĩa cái iMac này đã 10 năm tuổi rồi. Cái iMac này với màn hình 4K hiện tại mình vẫn sử dụng bình thường được. Tuy nhiên nó có một vấn đề gặp phải là cái ổ cứng của nó là cái ổ cứng đời cũ, nó không phải là ổ cứng SSD, nên khi mà mình khởi động hoặc là mình truy cập dữ liệu ở trong cái ổ cứng á, nó rất là chậm, nó siêu chậm luôn. Nó dẫn đến tình trạng là khi mà mình truy cập cái gì là mình phải đợi một chút xíu. Thì hôm nay mình có mua một cái ổ cứng SSD 1T và một bộ dụng cụ để tháo cái màn hình này ra để thay cái ổ cứng này. Và bây giờ mình sẽ tiến hành thay cái ổ cứng này. Bây giờ mời các bạn cùng coi mình thay cái ổ cứng này như thế nào nhé. Hiện tại mình đang bấm thử thời gian cái iMac này nó khởi động cho tới cái lúc mà vô cái màn hình để login mất bao nhiêu. Hiện tại là 1 phút 16, 17, 18, 19, 20. Rồi, vậy chứng tỏ là đến 1 phút 21 giây nó mới vô tới cái màn hình login. Nguyên cái việc mà khởi động không cũng mất hơn 1 phút rồi. Thì do cái ổ cứng này là cái ổ cứng mới, nên để cho dễ dàng khi mà thay vô nó có thể cài đặt được liền á, mình sẽ tiến hành bỏ vô một cái gọi là một cái dock để mình sẽ format nó thành đúng cái định dạng để có thể cài được macOS. Mình vô trong cái phần mà UT, vô trong phần cài đặt này thì ở trong này nó có một cái gọi là disk utility đó. Thì khi mình mở này lên, trong này nó sẽ có một cái ổ cứng. Ở đây nó đang có một cái nó đang nhận cái ổ cứng mà mình cắm vô này. Thì trong cái phần mà xóa này mình sẽ xóa đi. Đầu tiên đây mình sẽ đặt tên, ví dụ như cái ổ cứng này là ổ cứng iMac chẳng hạn, iMac 1T đi. Cái định dạng format này ấy, thì mình sẽ format là cái định dạng là macOS Extended, chọn này. Rồi xong mình sẽ nhấn format. Đó, hiện tại nó đã format thành công này. Sau đó mình sẽ nhấn OK. Thì hiện tại cái ổ cứng này, cái định dạng của nó đã được format thành cái định dạng để cài macOS rồi. Mình cũng đặt tên cho nó rồi. Rồi sau đó mình thoát ra là xong. Thoát. OK. Sau đó mình sẽ rút ổ cắm này ra. Và hiện tại cái ổ cắm này nó đã được format xong. Giờ mình sẽ tháo ra. Đó, như vậy là xong.
Bây giờ việc còn lại là mình sẽ chuyển qua để mình thay vô cái máy. Ở đây mình sẽ có một cái bộ dụng cụ. Trong cái dụng cụ này nó có cái con lăn. Con lăn này nó được làm bằng nhựa. Ở đây nó có cho mình tổng cộng là 5 cái. Có vẻ như là khi mà mình lăn con này nó khá là mỏng, mình lăn bị hư ấy, thì mình có thể thay cái khác vô. Bây giờ mình sẽ tiến hành lăn vô cái vị trí này. Mình cảm giác như là nó rất là mềm và dễ nữa, nó cũng không có gì khó khăn cho lắm. Mình lăn cái con lăn này cho nó ngập xuống là nó đứt cái băng keo giữa cái màn hình và cái khung. Nó cũng khá là dễ. Mới đầu mình tưởng nó khó khăn nhưng mà thực ra nó rất là dễ. Phải ở trong này nó rất là nhiều bụi. Cái khúc này thì mình đỡ vô đây một chút xíu. Và ở đây nó có cái để mình quay gần lại một chút xíu. Đó, thì ở chỗ này nó có hai cái đường dây nối màn hình vô cái main board. Thì mình sẽ cần tháo hai cái dây này ra. Xong mình đã tháo được cái màn hình này ra. Tạm thời mình sẽ để cái màn hình này xuống dưới đây cho nó an toàn một chút xíu đã. Đây, sau khi mình đã tháo ra thì ở trong máy Mac nó sẽ là như vậy. Thì hiện tại mình thấy nó rất là mới, có vẻ như là nó không có bị bụi luôn á.
mặc dù là dùng gần cả 10 năm rồi mà nó không có bị bụi gì hết. Thì bây giờ điều quan trọng là mình sẽ tháo cái ổ cứng này ra và thay thế ổ cứng SSD vô thôi. Bây giờ mình sẽ tiến hành tháo cái ổ cứng này ra. Tháo cái nắp bằng nhựa này ra. Hai bên. Rồi. Kéo cái ổ cứng này lên, kéo lên cái rồi đẩy ngược về đằng sau thôi. Đó, đẩy ngược về đằng sau cái là nó sẽ ra được cái ổ cứng này. Khá đơn giản. Cái ổ cứng này là ổ cứng HDD chứ không phải là SSD. Giờ mình chỉ cần tháo hai cái thằng mà nhựa này á, chuyển qua cái mới là xong. Ở đây là dán keo luôn này. Cái bóp là bình thường. Rồi, hai ổ cứng này về cơ bản cái size nó cũng bằng nhau thôi. Đó, bây giờ mình sẽ chỉ cần là gắn cái miếng nhựa này vô ổ cứng mới là xong. Thao tác cho nó dễ mình sẽ tháo luôn cái quạt, cái này chắc là cái quạt, không, cái loa. Nói chung để cho nó dễ thì mình sẽ ịt hẳn cái ổ cứng này vô, rồi sau đó mình mới cắm cái jack này vô. Hồi nãy mình làm bị ngược á, có nghĩa là mình muốn cắm cái jack vô xong rồi mình mới ịt cái ổ cứng vô, nhưng mà thao tác như vậy nó hơi khó. Thì sau khi mình thử thì mình sẽ thấy được là để cái ổ cứng nó ngay cái vị trí này, rồi sau đó mình mới cắm cái jack cắm này vô, nó sẽ đơn giản hơn. Hồi nãy mình tưởng là mình tháo cái loa này để mình nhấc hẳn lên thao tác nó dễ,
nhưng mà ở dưới nó cũng có vướng tùm lum nên rồi kiểm tra lại cái này nó coi như nó khớp chưa, đè thêm lần nữa cho chắc ăn. Đó. Rồi nó khớp rồi, cái mình sẽ gắn cái miếng nhựa vô lại. Rồi tiện thể mình sẽ vệ sinh lại một chút xíu nữa, rồi sau đó tháo cái lớp keo để dán lớp keo mới là gắn màn hình vô là xong. Này khi mà mình bóc nó cũng đi nguyên mảng luôn chứ không phải là nó bị dính lại á. Mình sẽ lấy một cái miếng băng keo khác rồi mình chấm vô những cái chỗ mà mình cảm giác là nó còn băng keo á. Bây giờ mình sẽ tiến hành dán keo. Thì ở cái bộ keo này nó có ghi số thì mình sẽ theo thứ tự là 1, 2, 3, 4 ha. 4 bên phải, 4 bên trái và 5. Thì 1 nó sẽ nằm ở cái vị trí này. Mình cứ căn đúng cái ở phía trong nó, cái khuôn với là những cái lỗ này mình căn đúng thì nó vô thôi ha. Thì khi dán cái hướng chữ này mình sẽ quay ra ngoài. Rồi vậy hiện tại mình đã đi xong cái đường keo này. Rồi bây giờ mình sẽ kết nối cái màn hình vô và mình sẽ thử lên thử cái. Thì hiện tại mình đã có cái đường keo này rồi. Tuy nhiên khi mình gắn màn hình vô mình chỉ gá lên thôi chứ không nên gắn cứng luôn. Tại gắn cứng luôn nếu trong trường hợp cái ổ cứng này nó không có nhận thì nó có vấn đề lớn, tháo ra nó hơi mất công. Do vậy mình sẽ, khi mình gắn màn hình mình sẽ dùng cái miếng băng keo này, mình sẽ đỡ gá cố định, gá cho nó gá vô đây. Mình sẽ để đỡ mấy miếng ở đây. Ở dưới đây nó có một cái G nên nó cũng đỡ được cái màn hình á.
Giờ mình sẽ ghim dây vô. Ok, mình đã ghim dây vô rồi, mình sẽ gá cái màn hình vô thôi ha. Nhớ cái màn hình này mình chỉ gá vô thôi. Dùng cái băng keo này tạm thời cố định lại. Trên này cũng cố định lại luôn. Cái góc này cũng cố định lại. Rồi, sau khi mình gá xong, bây giờ mình mới khởi động lại máy và mình tiến hành cài đặt. Giờ mình sẽ cắm dây điện và khởi động lên. Thì khi mình khởi động ban đầu á, mình sẽ cần nhấn nút Option với Command với R để khởi động chế độ mà backup. Lúc đó mình mới cài đặt. Giờ mình sẽ nhấn nút nguồn, giữ Command, nút R. Đó, bây giờ nó sẽ hỏi mình chọn Wi-Fi. Giờ mình sẽ chọn Wi-Fi. Bây giờ mình có Wi-Fi rồi này. Rồi nó sẽ ở đây nó đang khởi động một cái chế độ mà gọi là recovery á, starting internet recovery á. Rồi bây giờ nó vô cái chế độ này rồi. Giờ nó vô cái chế độ gọi là recovery máy á. Bây giờ mình sẽ chọn là reinstall macOS Monterey. Giờ mình sẽ di chuyển xuống dưới đây. Rồi chọn là continue. Chọn continue. Do hồi nãy mình format cái ổ cứng này đúng cái format của macOS rồi, nên nó sẽ vô luôn, mình sẽ không cần làm thao tác format lại. Rồi ở đây nó sẽ có những cái quy định gì đại khái là về cái phần mềm. Mình chọn agree. Rồi chọn tiếp agree. Rồi cái ổ cứng của mình đây, hiện tại hồi nãy mình format, mình đặt tên cho nó là iMac 1T. Bây giờ nó cũng sẽ y cái tên vào vậy. Giờ cái nút continue này sẽ không chọn được. Bây giờ mình sẽ click vào ổ cứng này, nút continue này mình sẽ chọn được. Đây nó đang dự tính là khoảng cỡ 2 tiếng 19 phút. Tức là hiện tại cái này nó sẽ download trực tiếp từ trên internet về và nó sẽ tiến hành cài đặt, nên nó khá là mất thời gian. Bây giờ nó đã cài xong và tới bước setup. Giờ mình sẽ chọn Việt Nam. Rồi nhấn continue. Rồi ok, tạm thời mình không cần customize cái này hết.
mình cứ continue đã. Tạm thời khúc này mình cũng không có setting not now. Rồi bây giờ mình sẽ cần setting wifi lại. Tiếp tục. Rồi khúc này mình cũng continue luôn. Chọn backup, format startup. Tạm thời không có gì backup hết, not now. Giờ mình sẽ nhập iCloud. Khúc này map mới, location on device. Ok, tạm thời tiếp tục. Ok, vậy hiện tại đã setup xong calendar. Giờ mình vô mình kiểm tra cái tạm thời mình tăng cái tốc độ con chuột nó nhanh hơn chút xíu nữa. Rồi tốc độ nó nhanh hơn đáng kể các bạn. Mở ổ đĩa này cứng, ngay từ ban đầu mình đặt tên nó vẫn còn giữ nguyên cái tên này với dung lượng 1 GB ha. Bây giờ mình sẽ tắt máy. Tắt máy rồi mình sẽ khởi động lại coi tốc độ sau khi khởi động nó khoảng bao nhiêu. Giờ mình bấm nút nguồn này, đồng thời bấm nút này. Ok, để đẩy thật. Trước đó cũ mình khởi động hết 1 phút 22 giây. Mình đợi để lố chút xíu. Thực ra hồi nãy nó chỉ có 22 giây rồi tới cái màn hình này. Vậy chứng tỏ là cái ổ cứng cũ mình khởi động mất 1 phút 22 giây. Tuy nhiên sau đó mình thay cái ổ cứng mới này, nó khởi động nó chỉ còn 22 giây. Tại hồi nãy mình để quá 2 giây đó. Nó nhanh hơn 1 phút. Kinh khủng không? Rất là kinh khủng. Đó, tốc độ nhanh kinh khủng luôn. Đúng là sự khác biệt giữa ổ cứng HDD và ổ cứng SSD nó là một sự khác biệt rất là lớn. Đó. Hiện tại bây giờ mình truy cập vô trong những ổ cứng này, đọc dữ liệu nó rất là nhanh, siêu nhanh luôn á, cảm giác rất là đã. Ok, bây giờ mình đã xong hết phần cài đặt rồi, và mình sẽ tắt máy để mình tháo cái băng keo này ra, miếng này để mình dán cố định luôn.
nó hiện tại chỗ này nó rất là khít luôn, khít hầu như là nó không có khe hở nào luôn. Bây giờ mình tạm thời mình sẽ cố định cái băng keo này một chút xíu, chắc là từ giờ đến khoảng cỡ 1-2 tiếng nữa mình sẽ có thể tháo ra được. Đó, ngon lành luôn. Giờ mình sẽ khởi động lại cái máy lên. Chưa kịp làm gì đã lên này. Quá ngon lành đúng không?